Hệ thống giám sát tình trạng khuôn dập thông minh sử dụng công nghệ machine learning cho phép khách hàng đưa ra các dự đoán có thể gây ra hỏng khuôn, từ đó có các biện pháp từ trước để tránh khuôn có thể hỏng trong quá trình sản xuất, theo dõi đảm bảo chất lượng sản phẩm dập tốt nhất. Kết nối với các hệ thống quản lý nhà máy như MES, ERP giúp cho khách hàng có thể quản lý sản xuất nhà máy một cách nhanh chóng và thuận tiện nhất.